Ai hay dùng son tin thì chắc chắn phải có một chai này trong nhà nha. Tẩy trang chuyên dụng cho mắt và môi. Dạo này mình hay dùng tỏi Mercy The Watery Dew Tin. Trời ơi, nó rất là xinh luôn ý. Nhưng lót tin thì bám chắc thôi rồi. Chỉ dùng dầu tẩy trang thôi là không có đủ đâu. Phải lắc thật mạnh để cho phần dầu và nước hòa trộn vào với nhau. Rồi đổ thật đẫm vào miếng bông. Rồi đắp lên môi, đợi khoảng từ 30 giây cho đến 1 phút. Rồi thì di chuyển nhẹ nhàng ở trên môi thôi. Cứ từ từ sẽ lấy đi được hết lớp son, bụi bẩn và cả da chết nữa nha. Sạch luôn, thực sự là cần thiết nha.